This is the beginning of tape number 6. We are back on the record at 3:57. Okay. Hopefully we're in the home stretch. I have the timer set, so. Yes, I understand from our videographer we have about an hour and 15 minutes or something like that. I think so. I'm going to show you what's previously been marked as Exhibit 80. Bây giờ thưa thầy, bên luật sư sẽ cho No, một that's chương trình. If you want to 80. read mine though, you can. Just write down the numbers. Have you seen this document before? Dạ thưa thầy, có thấy qua cái chứng từ này trước đây hay không? Thầy qua. Yes, I have. What is it? Chứng từ này nó nói cái gì thưa thầy? Thành phần nhân sự của giáo hội. It's the component of personal of the Thành phần nhân sự của giáo hội. of the Vietnamese Unified Buddhist Congress. You said, it sounded like you said personal. Do you mean personnel? Personnel, yeah, personnel, Okay. yes. Sorry. Do I understand correctly that this document essentially sets forth the executive board or executive council of the Congress from 1996 to 2000? Ở đây có phải là nó nằm ở trong cái hội đồng điều hành? In which year, sir? 1996 to 2000. 1996, nằm ở trong cái tổ chức, trong cái hội đồng điều hành khoảng thời gian 1996 cho tới năm 2010. Okay. Yes. Okay. Do you understand that during this period or this term, so from 1996 to 2000, that Tuan Tran was Associate General Counsel to the Congress? Thưa thầy, trong cái khoảng thời gian mà tôi vừa mới nói, tức là 1996 cho đến năm 2000, ông Thuận Trần là luật sư cho giáo hội, phải hay không? Là vụ pháp chế đó, đây là 12 này. Phải vậy hay không? Phải. Yes. Mà đây là vụ phó, vụ trưởng là luật sư Nguyễn Trọng Nho. Again, it indicates the fact that the main lawyer is Nguyen, Nguyen, Trong, Trong, Nho, Nho, and the second in command of this is Mr. Tran, Tran, Van, Thuan. Do you have any understanding as to how Mr. Tran was appointed as Associate General Counsel to the Congress? Thưa thầy, thầy có biết trong trường hợp nào mà ông Thuận được chỉ định làm gì đây? Dạ, làm vụ phó hay không? Trường hợp nào? Trường hợp 1996 đến 2000 đó. Well, he was holding this position from 1996 through year 2000. Was he ever reappointed to that position after the year 2000? Thưa thầy, sau năm 2010 đó thì ông luật sư Trần có được bổ nhiệm làm chức vụ này hay không? Không. No. 2000, not 2010. You said 2010. Tới năm 2000. 1996 đến 2000 là làm vụ trưởng, vụ 1990, yeah. Nhưng mà sau cái thời gian này thì ông có được bổ nhiệm làm như vậy hay không? Cái đó thì là phải dỡ sách vở ra chứ không là. That I cannot answer because I need to refer to document. Does the Congress keep
records similar to the one that I've shown you here as Exhibit 80 for every term of Congress? Thưa thầy, ở cái giáo hội có giữ hồ sơ về cái tổ chức này hay không? Dạ có. Yes. Have you seen a document similar to this for the Congress from 2000 to 2004? Còn trong cái thời gian năm 2000 cho tới năm 2004 thì giáo hội có giữ hồ sơ hay không? Cái đó thì là hỏi Hòa thượng Tổng Thế Kỷ, tất cả hồ sơ chắc là giữ hết. Well, I guess every document has got to be kept in file, but to be more correct, I'd like to refer this questions to Hòa thượng gì? Thích Viên Lý. To this General Secretary Thích Viên Lý. Is it your understanding that the document similar to this one would be kept or should be kept? Nhưng mà theo cái quan điểm của ông, theo cái sự hiểu biết của thầy đó, thầy có nghĩ rằng cái này có giữ trong hồ sơ hay là cái này phải giữ trong hồ sơ? Tôi hỏi lại, có thể có trong hồ sơ hoặc là phải có giữ trong hồ sơ? Tôi nghĩ là phải có. It should be kept. Okay. So if the document from 2000 to 2004 did show that Tuan Tran was Associate General Counsel from 2000 to 2004, would you have any reason not to believe that? Objection hypothetical. Như vậy thì nếu mình nói rằng Document luật sư speak Trần for giữ itself. cái chức vụ này từ năm 2000 cho tới năm 2004 thì thầy cũng đồng ý cái điều đó chứ gì? Đồng ý là như đồng ý. Tức là trong cái thời gian đó ông Thuận cũng giữ cái chức vụ đó. Không biết. That's I don't know. Chưa xem thấy giấy tờ thì thầy không thể giải. I've never seen, I haven't seen any papers to that aspect, so I don't know. Do you have any memory independent of the documents of working with Tuan Tran as Associate General Counsel to the Congress? Nhưng mà cá nhân thầy có làm việc, phối hợp chung làm việc với lại luật sư Trần về cái vấn đề này khi mà ông ấy làm giữ cái chức vụ là đại diện cho giáo hội hay không? Không. No. Vì vấn đề là luật pháp thì luật sư làm. Well, anything related to legal issues got to be handled by the professional and by the lawyer. Okay, my question was just a little different. I was saying, independent of the documents, do you have a memory in your own head of working with Tuan Tran on the executive board while he was Associate General Counsel to the Congress? Bây giờ ở đây cái câu hỏi của tôi là đây là cái ý kiến, cái sự hiểu biết cá nhân riêng chứ không có dựa vào giấy tờ vậy đó. Thì dựa theo cái ý kiến, cái sự hiểu biết cá nhân của thầy trong cái thời gian mà ông thầy làm ở cái hội đồng điều hành đó, ok, thì có bao giờ thầy làm việc phối hợp chung với ông luật sư Trần không? Không nhớ mà hơn nữa là vấn đề luật pháp thì anh Thuận nó rành nhé, anh nó có chuyện gì anh nó hỏi thì cái nó See, I don't remember it. I don't recall if there is any instances like this, but when it comes to a legal matter, Mr. Trung is the person's fully aware of this. However, if he has any questions, he would discuss it with me. Mr. Tran previously testified during his deposition that he did serve as legal counsel or Associate General Counsel to the Congress from 1996 to 2000 and 2000 to 2004. Do you have any reason or evidence to dispute that testimony? Assumes facts, not evidence. Would you go back to the what year is that? Trước đây thì ông Trần có điều trần như thế này.
trong cái tiến trình hỏi cung ông ấy thì ông ấy có nói rằng ông ấy làm là luật sư cho cái giáo hội từ năm 1996 cho tới năm 2000 và từ năm 2000 cho tới năm 2004. Thì thưa thầy có cho rằng cái lời nói đó của luật sư Trần đúng, hay là thầy cho rằng cái lời tuyên bố đó sai? Chỉ biết rằng 1996 đến 2000 thì có giấy tờ thì nói đúng, còn mà chưa có giấy tờ thì không biết. Well, we have to refer to the time frame 1996 đến năm 2000 hả? 2000. During a period of 1996 through year 2000. His position in that capacity is right because it's indicated in paper, in document. But after that, I don't know. Counsel, I know we're going to get into this with Venerable Viên Lee, but if the Congress has any of those documents from those other periods, we just ask that they be produced. So I've asked. Sure. It's not clear to me if they exist. I'm not going to spend a lot of time on this. I'm just going to show you Exhibit 80, what's previously been marked as Exhibit 84. Bây giờ thì ông đưa cho thầy coi qua cái chứng từ chương trình số 84. Dallas, will you show Venerable Chánh Lạc the book? Are you familiar with this book? Thưa thầy có biết qua cái biết. Yes. I'm just for the record, I know we can probably see it on the video, but the exhibit is a photocopy of the cover and certain pages of the book, and I've actually handed the witness the actual book itself. Thật ra thì đây là cái bản sao của những cái hình lấy từ trong sách mà ra. Đúng rồi. Yes. What is the purpose of this book? Mục đích chính của cái cuốn sách này là cái gì? Để mà ghi lại những cái việc làm ở trong cái đại hội khoáng đại kỳ 1 này của giáo. Okay. It includes activities which has been performed in this meeting, general meeting. Is a book similar to this produced every time a new executive board is appointed? Có nghĩa là khi mà có một cái người nào được chỉ định vô trong cái hội đồng điều hành thì mình phải ra một cuốn sách mới như thế này để mà nhật tu theo cái sự thay đổi đó, phải hay không? Không. No. Một lần đại hội mới có một cái kỷ yếu đại hội. Tức là mỗi lần đại hội thì mới có cái cuốn sách này hả? The only thing when we issue 4 năm một lần. The only thing when we issue the new book is when there is a general assembly to be held, and which is in the period of 4 years, once every 4 years. So every 4 years, a book similar to this that is marked as Exhibit 84 is produced. Every 4 years when there's a General Assembly. Nói như vậy có nghĩa là mỗi một lần có cái buổi họp khoáng đại được diễn ra, đó là thời gian 4 năm, thì lúc đó mình có cuốn sách mới để nhật tu, phải hay không? Đúng rồi. That's correct. And does that book, not just this one, but any time a book similar to this is produced, does it include the executive board, a listing of the executive board of the Congress? Nói như vậy có nghĩa là mỗi một lần có cái buổi họp khoáng đại thì ở trong đó cho biết là nhân viên, những cái người hội viên ở trong như là ai, gồm nằm ở trong cái hội đồng điều hành, phải vậy không?
cũng không đúng lắm. Vậy tất Not cả to những be- cái gì exact. Okay. là tất cả những cái gì mà đem bàn thảo trong 3-4 ngày đại hội đó thì những cái điều quan trọng là họ đem vào trong cái tập Okay, kỷ yếu này. during the general meeting like this one, any important essential issue to be discussed got to be included in the book. Who is responsible in the Congress for preparing or producing these books? Ai là cái người nằm trong giáo hội phụ trách soạn thảo cái ký yếu cái cuốn sách này? Soạn thảo có cái ban biên tập ở trong này là có cái ban biên tập họ theo dõi. Well, there was a editorial section which is in charge follow up all the Thông tin báo chí của giáo hội. what's going on. So that's why they keep track of it. Cái ban thông tin báo chí. And they have, information or section and like a media section, stuff like that. My question is who is there someone at the Ở đây nó như thế này, thưa thầy, tôi muốn biết rằng ở cái hội đồng điều hành đó có một cái bộ phận mà cái nhiệm vụ bộ phận đó là theo dõi những cái diễn tiến quan trọng để họ liệt kê, họ giữ để khi mà ra cái cuốn sách này, những cái điều đó được ghi chú rõ trong cái cuốn sách này. Phải vậy hay không? Phải. That's correct. who would that be? Người đó là ai cho tôi biết tên? Đó. Không cho biết. Vì sao? I cannot give you the name of that person. Why not? Ra lệnh. Ông này cũng ra lệnh nói không nói đâu giết. Vậy là Thầy cho tôi biết tên. thì có một cái ban báo chí họ theo dõi cái cuộc đại hội đó từ đầu chí cuối, cái ban báo chí. Okay, của giáo hội. there is a section called media section. Okay, their primary function is to follow up all of the sequence of the events, the main events. Okay. Is that the group that we talked about earlier that prepared the website? Có phải là cái nhóm mà mình nói là họ lo điều hành cái website đó phải không? Website thì cũng đúng. No. Cái ban báo chí, truyền thông báo chí. This, has nothing to the website. It deals with media or information issues. So is there somebody is there someone on the executive board that prepares this book? Nói như vậy có nghĩa là một người nào đó ở trong cái ban điều hành chuẩn bị cái này phải không? Lo cái này phải không? Yes. Who is that? Ông cho tôi biết người đó là ai, xin em cho phép. Không biết. Cái đó là cái ban báo chí thì I don't know. All I know is, there is, our 5-7 người làm called, sao mà nói. media. There's some 5 or 7 persons. Okay. I'm going to counsel again. I know we'll probably get into this with the Venerable Vien Lee, but I'm going to make a request as well that if the Congress has these, particularly from '96 maybe to present, if a copy could be produced for each year. I've asked. Does this was produced in '96? Yeah. Okay. Would the The General Assembly 96.
similar to the one in Exhibit 84 that was produced in the year 2000, would that book have discussed the transfer of the property of the Phổ Quang Pagoda to the Congress? Objection, assuming it exists, document speaks for itself. Where's that? Would the book similar to the one exhibit? Bây giờ là để tôi nói qua cái cuốn sách mà nằm ở trong cái chứng từ số 14. Có phải cái cuốn sách có phải cái cuốn sách đã được xuất bản vào năm 2000? Và cũng có phải là cái cuốn sách đó đã có đề cập đến cái vấn đề chuyển giao cái tài sản mà là chùa Phổ Quang đó qua cho giáo hội hay không, thưa thầy? Không biết. That's I don't know. Không đọc, làm sao không biết được. I haven't read it, so I don't know. I'm going to hand you what I'm going to mark as a new exhibit. Counsel, I apologize. This is another one of the documents I just received this morning. This will be Exhibit 128. Bây giờ tôi đưa qua cho thầy cái chứng từ số 128. Are you familiar with what this document is? Thưa thầy, thầy nhận diện được cái chứng từ này? Chính tôi viết. Yes, I have. What is it? Thưa thầy, chứng từ này nói cái gì thầy? Là nói rằng sáng mai đó thì thầy sẽ đi dạy ở Spokane. Okay, it say that tomorrow morning I will teach at Spokane. Teach Buddhism. Huh? Teach Buddhism in Buddhism. Spokane. Theory at Spokane. Spokane. Rồi thứ ba bị về. And I come back on Tuesday. Thầy phát qua cho anh cái phiếu ghi danh mà tham dự đại hội đó. Okay, I am going to fax you the list of people attending the General Assembly meeting. Nếu mua vé kịp thì anh nên đi. Mua vé máy bay. If you can initiate the purchase of the air tickets on time, please join us. Nếu anh có ý tiếp tục muốn giữ chức Tổng vụ trưởng Tổng vụ Pháp chế, And however, if you do want to retain your position as the Tổng vụ trưởng hả? Tổng vụ trưởng Tổng vụ Pháp chế, bởi vì vừa rồi là không là phó. Okay, as the General Counsel. Nếu anh có ý Thưa thầy, gửi bằng máy fax phải hay không? Điện thư phải hay không? không nhớ là mà fax hay là gì, mà bây giờ đấy thì là hình như là fax. I don't know, but on top some indication that probably I sent it via fax mail. If you're asking Mr. Tran if he would like to retain his position as General Counsel in September of 2004, would that indicate to you that he was General Counsel?
Bây giờ ông muốn lên Okay. trưởng. At that He point in phải- time, he was the assistant. Okay. But if he wants to be a general counsel, then that's what he's supposed to do. But so at that time in 2004, you would agree with me then that Mr. Tran was deputy or associate general counsel to the Congress. Nói như vậy có nghĩa là trong cái khoảng thời gian đó, thưa thầy, thầy cũng đồng ý với tôi rằng cái chức vụ của ông luật sư Trần đó là vụ phó phải hay không? Vụ phó, đúng. That's correct. Tomorrow, if you're going to introduce new exhibits. And if there are more exhibits, we probably can't go with him tonight because I'm going to have to look at them. Okay. So that we're going to have to talk about that when we're finished here. We have, sir. All right, I'm handing you what's been marked as Exhibit 129. Thưa thầy, tôi đưa cho thầy coi qua cái chứng tình số 129. 129, Yes. Have you seen this document before? Thưa thầy, có nhận diện được cái tài liệu này trước đây hay không? Thì chính tôi viết gửi đi mà. Tức là thầy có nhận diện được không? Yes, I have, sir. And is this who wrote this document? Thưa thầy, cho tôi biết ai là tác giả của cái Chính tôi. này. And who is it to? Thưa thầy, gửi cho ai? Gửi dân Thuần. To Mr. Twin. And what is it dated? Cái ngày ghi trong cái 29 tháng 2, 2000. February 29, year 2000. And what is this? Word, but even just a Thầy có summary. thể cho tôi biết một cách tổng quát cái này nói cái gì hay không? Nói một cách tổng quát thôi, không cần phải đọc ra. Nói cái gì nữa? Thì nói rằng là thầy đi dạy, bận đi dạy học. Okay, generally speaking, you know, I was busy teaching. Rồi thầy đã hối thúc xúc tiến cái việc mà cúng chùa giáo hội. Cúng chùa hả? Đó, donation đó. Oh, okay, okay. Expedite the donation to Phổ Quang. Oh no, donation of Phổ Quang. So, Donation Phổ Quang for For the Vietnam Congress. Buddhist. Yeah, that's what I said. Okay, expedite the donation of Phổ Quang to the Congress. had you and Mr. Tran had a discussion
làm. And also the donors of the Phổ Quang also urged us to expedite this process. Thầy đã hối thúc Thượng tọa viên lý lần nữa về việc chùa Phổ Quang mà. And also I second time Bởi vì I họ hối urged thúc mà. Thích Nguyên Lý to expedite the donation process. Nghĩa là hoàn thành cái thủ tục nhưng cũng thì phải giấy tờ làm sao cho nói miệng đó có được. See, speaking of donation in this nature, you have to put it in like a proper procedures, not just talking verbally. Năm 2000, tháng 29 tháng 2, 2000. That is when it was 29. February 29, year 2000. Lý do nào thưa thầy lại liên hệ trong cái việc này? Vì là phó nội vụ. Because I was the deputy chairman of the internal affair. Is it also because you had a personal relationship with Mr. Tuan Tran? Và ngoài cái vấn đề đó ra, thưa thầy, I know him. Tell me about that. How do you know him? Bây giờ thưa thầy nói là thầy quen biết, thầy làm sao thầy quen biết với ông Thuận? Asked Quen and biết answered. Thầy là thầy tiếng Tàu. Ok. Ở nơi một cái lớp học ở chùa Từ Phong. Wait. Từ Phong. Okay, I taught Chinese class at a pagoda by the name of Tu Phong, Phong. Rồi anh qua bên Denver để học và thí tiến sĩ về luật. And then Mr. Twin traveled to Denver to take that class in order to graduate to become a PhD. Okay. Không. Qua Tiến sĩ. anh Thuần qua học tiến sĩ về luật để thi luật, nhưng mà Yes, thank you. Did Mr. Tran also, either by himself or in conjunction with other members of Pagoda, at which you were the spiritual leader, did they support you and help to provide you with a place to stay? Objection vague. Thưa thầy, là ông Thuận tới đó đơn độc hay là có một nhóm người mà những người đó giúp đỡ thầy để thầy có? The day that you didn't really know Tuan Tran prior to the pagoda, to the transfer of the pagoda in 2000, in the year 2000, that testimony was inaccurate. Mình có thể nói một cách vô tư rằng cái lời điều trần của thầy trước đây ngày hôm nay là thầy thật sự không có biết thuận trần liên quan đến cái việc chuyển giao cái chùa vào năm 2000. Tôi nói lại, đó là vào năm 2000. Và cái lời điều trần của thầy không chính xác. Thật sự thầy và ông Thuận Trần
với nhau từ than that. Thầy ở Đài Loan về đó. Well, when I came back from Thái Quan. Taiwan, thank you. Cái về đó là ở nơi cái chùa Từ Phong đó là dạy là vào năm 1988. When I came back from Taiwan, I stayed at Tu Phong in somewhere around in 1988. 88. Okay. 88 là dạy tiếng Thao đó. And teaching Chinese. In fact, in looking at Exhibit 129, would it be fair to say that in this exhibit you asked Tuan Tran to attend a hearing with you because he had been your student but also your friend? Thật ra thì dựa vào cái Objection ý document trong speaks cái for đó đó, itself. thì thầy có kêu ông Thuận hợp tác với thầy, tại vì ngoài ở cái cương vị học trò của ông mà ông ấy cũng là bạn của thầy, phải vậy hay không? Cũng nghĩ là học trò thì cũng là tới học thì là cái học trò vậy chứ không phải là học trò chính thức chứ cả. See, to me when he attend my class where I taught, Thì anh là người lớn it's tuổi rồi. considered to be, a student, but to be correct. Thì anh là người lớn tuổi rồi, anh là một Phật. The Buddhist follower, and he was my student. Well, the two of you, while Mr. Tran was general counsel or associate or deputy general counsel to the Congress for 8 years, did the two of you ever have opportunities to discuss different issues in person, either on the phone or face to face? Trong cái khoảng thời gian 8 năm Any other member of the executive board personally about different issues before the Congress? Bây giờ nó như thế này nè, trong cái thời gian mà thầy làm cái điều đó, thầy có thảo luận những cái vấn đề nào khác
ở giáo hội hay không? No. Never. Not never even with Thảo luận giáo hội chứ thảo luận về anh Thuận để làm gì? Đâu có thăm viếng rồi thôi chứ cần thảo luận chuyện giáo hội mà tại sao đấy mà. See, get back to the relationship with Mr. Thuận, okay? There's no reason for me to discuss any issues related to the council. However, our relationships, allow me to say greetings and it's normal saying to a person that I know. So in response to this letter, Exhibit 129, did Mr. Tran attend that hearing with you? Thưa thầy, dựa theo cái tinh thần của cái chứng từ này, ông Thuận có cùng đi với thầy ra cái buổi nghe cung? Có. Yes, he did. Was he acting as your personal attorney at that time? Bên này thầy tiếp xúc với luật sư của thầy, còn anh thì ngồi nghe vậy thôi chứ làm gì. Well, in that hearing, I am the man. Đâu có I cho was nói the gì đâu. one who made contact and discussed, issues with the lawyer representative, and he was sitting there. Well, I guess what I'm trying to understand is as a member of the executive board, did you ever, at any time, have any opportunity or discuss with any other member of the executive board, whether it was the Venerable Thích Yak, the Venerable Thích Yak Dang, the Venerable Thích Viên Ly, any other member of the executive board, would you ever discuss anything with them other than just greetings, other than at a formal meeting? Bây giờ là trong những cái buổi họp với với tiền tọa Hòa Thượng Thích Thổ Giác, như người này người kia mà ông đã đây ta đó, thì thưa thầy có thảo luận những cái chuyện gì khác ngoài cái chuyện mà mình chào hỏi một cách thông thường? Chào hỏi thông thường với Giống những cái người mà ông nêu tên ra như Thích Thổ Giác rồi đó, okay. Thầy có thảo luận những cái chuyện gì? Thảo luận chuyện giáo hội thì thảo luận, thì gặp nhau thì là họp hành thì thảo luận chuyện giáo hội thôi chứ đâu phải. Yes, it's no. Bây giờ nó có một cái câu hỏi mà tôi muốn biết. Objection, vague, ambiguous. Ở trong cái hội đồng điều hành, nó có nhiều nhân viên, người trong đó, hội viên ở trong đó. Với những cái người khác thì thầy thảo luận những vấn đề liên quan đến giáo hội, nhưng với ông Thuận Trần thì thầy không có thảo luận cái vấn đề đó. Tại sao? Tại sao? Là bởi vì người nào là tu sĩ thì khác, mà cư sĩ thì khác. Không thể đem chuyện giáo hội mà nói với cư sĩ. Well, you have to draw the line between a Buddhist follower and a legitimate person in the pagoda hierarchy. Monk, okay?
lãnh đạo tinh thần của Chùa Phổ Quang năm 2004. Thưa thầy, có thể cho tôi biết lý do nào mà thầy từ chức hay không? Có thể biết là thấy rằng Phật tử mà không biết thương thầy, không biết thương giáo hội, không biết thương quốc gia. Well, I can explain it to you as to why. Thành không thích sống với những cái người như vậy. If they do that, they love the country. However, they fail to show that kind of that attitude. I kind of disappointed, and I don't want to be in that kind of position anymore. So was it your feeling or belief that the entire association or society in 2004 did not show true love of country? Objection assumes facts not in evidence, misstates prior testimony. Như vậy có nghĩa là cái quan điểm của thầy đó là thầy cho rằng cái hiệp hội Phật giáo ở trong năm 1000 attitude. Bởi vì Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống Nhất đồng hành với $2,000 years ago. You said association, you mean Congress? Ông muốn nói cái đó là giáo hội Phật giáo. Giáo hội Phật giáo là mới thành lập thì thành lập năm 1964. Nhưng mà Phật giáo cái gì năm 1964? Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống Nhất. Ok. Thành lập năm 1964. Nhưng mà đó là tiếp tục cái bước đi của giáo hội Phật giáo chứ không phải thống nhất. Congress was established since 1964. However, its doctrines is related to the country years ago. Thành ra bây giờ là coi như là giáo hội với Việt Nam là coi như là một, tất cả là không có thể mà phân được giáo hội ra khỏi Việt Nam và Việt Nam ra khỏi giáo hội, hai bên là một. Thầy nói lại tôi nghe tôi không hiểu câu hỏi. Nghĩa là Phật giáo truyền vào Việt Nam
trên 2.000 năm rồi. Okay, let me say this. Okay, Buddhism's theory was disseminated. Capacity for 4 years. Thích. Therefore, don't like it. Did you see a well? Did you talked a little bit about the Congress and this love of country? Did by the same token, did you believe that members of the society at the Phổ Quang Pagoda did not adequately or properly love the Congress? Objection assumes facts not in evidence, misstates prior Well testimony. Let's get back. Dạ thưa thầy, theo cái quan điểm của thầy có cho biết nói qua một cách tổng quát về giáo hội Phật giáo. Đó là cái quan điểm yêu nước. Thì theo cái nghĩa này, thầy có nghĩ rằng Hội Tương lai Tương trợ Phật giáo Việt Nam ở cái chùa Phổ Quang không có cho thấy rằng cái tinh thần yêu nước của họ, không có thấy rằng họ thể hiện được cái tinh thần yêu nước của họ, cái tinh thần yêu cái giáo hội Phật giáo, phải vậy hay không? Cũng phải riêng gì nói chuyện hội tướng. Vâng. Nhưng mà kết quả mang lại cho thấy rằng cái Phật tử không có chứng tỏ cái tình yêu thương của họ đối với giáo hội, cho nên điều đó làm thầy thất vọng buồn. Đúng vậy, mà điều một không phải là tất cả đâu. Well, I don't mean số to everybody, you know, but some of them. Somebody. Members of the, would those people include members of the executive board for the society and then later the association at the Phổ Quang Pagoda? Cái đó nó gồm có cả những cái hội viên nằm ở trong cái ban quản trị của hội tương trợ Phật giáo và cái ban quản trị của chùa Phổ Quang, phải hay không? Không thể nói được. Can I answer that? Why not? Tại sao? Objection Nhìn vague. thấy vậy thôi chứ còn chỉ ra tên người. Well, identified individually, I cannot do it. But deep down, that's the feeling I have. Không tiền nói mất lòng. Here in this room, Tuan Tran and Hoa Vo. Nói như Objection vậy có misstates nghĩa prior rằng testimony. ông tránh đề cập đến hai nhân vật có mặt ở đây là ông Tuấn Trần và ông Hòa Gió, phải vậy hay không? Không, No, không phải. no. How about Tay Phan? Còn Tê Phan thì sao? Nothing. After you resigned as the spiritual leader at the Phổ Quang Pagoda in 2004, did you ever go back to the Phổ Quang Pagoda for any ceremony or celebration from that time until, say, 2009? Bây giờ là kể từ cái ngày thầy
Quang năm 2004. Thầy có bao giờ trở lại đó để dự những cái buổi lễ này, những cái buổi cầu kinh nào ở cái chùa đó hay không? Không. No. From 2009 until have you been back to the Phổ Quang Pagoda? Bây giờ tôi đi lại cái mốc thời gian từ năm 2009 cho tới năm 2012. Thầy có bao giờ trở lại chùa Phổ Quang hay không? Không. Phổ Quang nhưng mà trở lại UTAH thì có. Sau đây, no, I never come back to Phổ Quang, but I did come back to Utah. During the period of 2000 until 2000, ever worship or attend meetings at the pagoda? Trong cái thời gian mà xưa thầy, lúc thầy còn giữ cái chức vụ làm lãnh đạo tinh thần, đó là năm 2000 và năm 2004, thì thưa thầy cho tôi biết rằng Tê Phan có bao giờ đến cái chùa đó để dự lễ gì hay không? 2000 đến 2004 có. Yes. Do you have any specific recollection of Sau năm Same 2000 objection. thì thưa thầy là ông Tê Phan có giữ một chút vụ gì ở trong cái trụ trì ở đó phải không? Tê Phan còn trụ trì tại đó phải hay không? Không. Ông Tề là mới có chùa, vừa rồi là giáo hội về họp giáo hội ở đó mà Well, thường no, niên ở đó mà. Tê Phan about if you've read any documents in preparation for your deposition? Did you do anything else other than look at documents to prepare for the deposition today? Thưa thầy, lúc nãy Objection to the extent luật it's sư có privileged. hỏi qua là để chuẩn bị cho cái buổi you know, some of other referrals told me about it. Bữa trước á là anh Thuần á là muốn qua thầy mà gặp thầy gì đó mà bữa mùng 6 tháng 12. Nhưng mà thầy nói thôi đừng có tới làm gì, bởi vì thầy đã từ chức 8 Well, năm rồi. somewhere in along the line in the 6th of December, Mr. Twin
meaning anything because I've already resigned from my position as a spiritual leader since year. If any questions or any issue, please contact our Trí Lãng, Hòa Thượng Thích Trí Lãng. Venerable Trí Lãng. Okay, I have anything to do with it. I don't have anything to do. Trí Lãng. Thì nói như vậy thôi. Thì anh Thuần không qua nữa. And after that conversation, Mr. Trung didn't come. Đâu có biết mà về đây về đám rồi lại gặp nhau lại rồi hỏi. Oh, I didn't know that, when I come here for a funeral, and we met together. Yeah. Requested that the Congress transfer title of the pagoda back to them. Objection assumes facts not in evidence. Compound, asked and answered. Khi mà giáo hội có quyết định là chuyển giao cái chùa Phổ Quang cho đạo, thì giáo hội có hiểu rằng Hội Phật giáo trước đây có yêu cầu là giáo hội phải chuyển giao cái bằng khoáng đó trả lại cho chùa hay không? Trả lại cho chùa là sao vậy? Đã giao chùa Phổ Quang cho giáo hội thì cái bằng khoản là giao với giáo hội luôn. Thì bây giờ đây giáo hội đưa cho Tam Bảo, chuyển giao cho Đạo Tràng Tam Bảo thì cái bằng khoản đó cũng Pháp Hoa. Pháp Hoa. Thầy nói lại. Thì nghĩa là đây này, chùa Phổ Quang đánh cũng như giáo hội Pháp này. Dạ, ok. Rồi thì là bằng khoản bằng đồ chỉ là giao giáo hội hết. Ok. Thì bây giờ đây là giáo hội đưa hội đưa lại cho Đạo Tràng. Dạ, phải đưa cứ làm for the title to Đạo Tràng together with the pagoda. Yeah, my question to you is, when you made that transfer to Đạo Tràng, did you do it knowing that the association had already requested that the Congress give title back to them? Ý câu hỏi của tôi là như thế Assumes này. facts not in evidence. Khi mà đưa cái đó chuyển giao về cái Đạo Tràng thì cái vậy các bạn. Did Congress knew that? No. Let him read it. Let him read it. Cho tôi coi cái này. Let me see. Bởi vì là cúng cho giáo hội, giao bằng khoản cho giáo hội, thì là bây giờ tại sao lại chùa thì cúng cho giáo hội mà lại bảo trả bằng khoản lại cho cái hội gì đó thì đâu có được. See, here's the questions. Okay, if the pagodas donated to the conquest, it doesn't make sense for me to transfer the title to another entity. Why did they donate it to you?
lý do nào mà họ Objection cho vague. cái đó cho Who's you? Let me rephrase the question. Why did the society donate the pagoda, the Phổ Quang pagoda, to the Congress? Asked and answered. Bây giờ thầy cho tôi biết cái lý do nào mà Hội Tương trợ Phật giáo Việt Nam cho chùa Phổ Quang, cho giáo hội. Thì hỏi cái hội tương thể chùa Phổ Quang cho thầy đâu có biết. Well, the person who answered this to you is the person from the society. Whatever they testified is correct? Objection assumes facts not in evidence. Let's see. Vague, compound. Vậy thì dựa vào cái lời nói đó, thưa thầy, thầy có đồng ý với tôi rằng nếu trước đây mà họ điều trần rằng cái mục đích để chuyển giao bất cứ một cái giấy tờ gì mà họ đã tuyên bố thì cái điều đó đúng phải hay không? Không nói không rõ. The question is not clear to me. Clear. Okay. Well, you just said when I asked you why the pagoda was transferred to the Congress, you said I'd have to ask somebody from the society about why they transferred the pagoda to the Congress. Correct? Objection misstates prior testimony. Lúc nãy thầy có nói rằng khi mà ông luật sư có hỏi là tại sao cái của được chuyển qua cho giáo hội, thì thầy có nói rằng thầy phải hỏi một người nào đó ở cái Hội Tương trợ Phật giáo Việt Nam. Có phải vậy hay không? Không biết có nói không thì không biết, nhưng mà I don't remember if I say that or not.